Thì 2 năm qua thì em sống khá là buông thả. Buông thả luôn hả? Em Thì em em cũng cụ không. thể và anh hộ anh cái là em không phải ngại nè, em buông thả cái gì nè? Có đập đá không? Dạ không, em không dính vào bất kỳ vật đá, nghiện ngập, cờ bạc, không gì hết. Thế buông thả cái gì nè? Em cụ thể đây, em lòng vòng quá kể nữa. Một ngày có 24 tiếng không? Em dành hết là làm 12 tiếng là đi ngủ rồi, còn lại đi làm với lại ăn. Ủa em có hiểu từ buông thả không em? Massive, các bạn cho một tràng vào tay. Đôi vai anh man Tháng năm tháng trường đi lấy vợ rồi anh. Muốn được say cùng em. Vỗ tay. Hey guys, Pipi is back. From now on, you can watch all my videos in English subtitle. It's really great, right? So, how to do it? Just go to Setting, Subtitle, and choose English if you want. Thank you very much, and hope to see you soon. Bạn tên là gì để mình tiện gọi nhỉ? Dạ, gọi em là Tú, em năm nay 22 tuổi. Tú ở đâu ta? Thì hiện tại em ở Sài Gòn. Tú đang làm gì ở Sài Gòn? Dạ hiện tại em đang là sinh viên và em đang có một vài công việc làm thêm. Vài công việc làm thêm luôn cơ? Làm nhiều thế? Dạ em có đi ship hàng rồi, cũng có một công việc cố định vào buổi sáng, buổi chiều đi học. Có vẻ bận rộn chăm chỉ rồi. Ok, cuối năm rồi, có gì để tâm sự hay chia sẻ nào? Hôm nay thì em cũng có một ngày khá là tệ. Hôm nay hả? Dạ. Tại sao vậy? Giải quyết một vài rắc rối mà cảm thấy hiện tại đang khá là stress. Cái gì nào? Để mình có thể tâm sự với nhau được không? Coi như là người lạ ơi đây này. Mọi chuyện thì bắt đầu khoảng 2 năm trước. Thì 2 năm qua thì em sống khá là buông thả. Buông thả luôn hả? Dạ. Thì lúc trước thì ngoan hiền, đi học về học bài, coi bài vở các kiểu, không có biết cái bất kỳ gì hết. Sau khi mà tốt nghiệp cấp 3 vào Sài Gòn học thì sống xa bố mẹ thì không có một cái nề nếp khuôn khổ nào hết. Cứ thế là mình cứ đi lăn qua lăn quẩn. Thì năm đầu thì vẫn ngoan, bài vở bình thường, học hành vẫn cứ là ok hết. Bắt đầu sang năm 2 thì đi làm thêm, bắt đầu đi làm thêm chỉ biết thôi, nhưng mà đi làm thêm dần dần thì không có thời gian để đi học. Bắt đầu rồi bài vở không lo được, cuối cùng là chán nản, cuối cùng là em bỏ dở ở năm 2. Hiện tại em đã bỏ được 2 năm học, chính xác là khoảng cỡ 2 kỳ học. Từ đó thì cuộc sống gọi là buông thả nó bắt đầu. Thì hàng ngày chỉ có lúc trước anh chưa đi làm thì chỉ có là ăn, ngủ, đi chơi net này kia. Rồi sau đó thì bạn bè bắt đầu giới thiệu chỗ làm thì em cũng tìm được chỗ làm, cũng có số tiền, rồi công việc cũng khá đi lên, em cũng được làm quản lý này kia. Nhưng mà lúc đó thì tính cách bất đồng. Em cụ thể và anh hộ anh cái là em không phải ngại nè, em buông thả cái gì nè? Có đập đá không? Dạ không, em không dính vào bất kỳ vật đá, nghiện ngập, cờ bạc, không gì hết. Thế buông thả cái gì nè? Em cụ thể đây, em lòng vòng quá kể nữa. Cụ thể của em chỉ có hàng ngày chỉ dành một ngày có 24 tiếng không? Em dành hết là làm 12 tiếng là đi ngủ rồi, còn lại đi làm với lại ăn. Ủa em có hiểu từ buông thả không em? Em cũng không biết dùng từ chính xác cho cái việc này nữa, nhưng mà em nghĩ nó là từ hợp với trường hợp của em. Rồi Còn em ok rồi ok. Dạ. Đầu tiên thì ý, để đầu tiên từ từ. Dạ. Nếu như em chỉ là em hiện nay em đang nghỉ học vì là buông thả để ngủ đúng không? Dạ. Đúng không? Là ngủ một ngày 12 tiếng em có cảm thấy chán không? Lần trước thì không chán, bây giờ thì rất là chán. Bây giờ Em đi chơi net có nhiều không? Dạ khoảng một ngày khoảng cỡ 6 tiếng. Em chơi game gì? Dạ liên minh giống anh. Ok, giống anh chơi liên minh. Thế bây giờ anh hỏi là em có cảm thấy phí thời gian đây không? Dạ rất phí anh, sau khi đi làm em mới biết được là rất là phí. Rồi đó. Em có biết rằng ấy là em không hề buông thả tí nào. Dạ. Anh cái này nghiêm túc anh không hề trêu em. Cái mà em đang rơi vào ấy nó không có gì là tệ cả mà. Mình phải chơi mình biết mình là người như thế nào.
Mình phải nhậu mình mới biết thế nào là say, đúng không? Dạ. Mình phải yêu Dạ, đúng mình mới rồi. biết thế nào là ngu, đúng không? Dạ, Thì đúng. cái mà Dạ, em đúng. đang rơi vào nó không phải là sự buông thả, nó không phải là cái gì tệ hại ấy. Bản chất em là một con người tốt. Em mới Dạ. chơi có bao nhiêu, em mới chơi có 2 năm cái gì, em đã biết quý thời gian. Cái quý thời gian đấy không phải ai cũng có đâu em. Cái quý thời Dạ. gian đấy ở tuổi trẻ ấy, anh thấy bây giờ các bạn ở Việt Nam ấy, các bạn ấy cảm thấy không, các bạn ấy dành thời gian ở selfie, check in, chụp hình, phải du like cái đéo gì em hiểu không? Kiểu phải đẹp, Dạ, hiểu. phải lên mạng, phải rồi thì là con trai là phải mặc đồ gì đấy đẹp, phải không? Rồi kiểu Dạ. đồ súng xính này kia, cái đấy là cái anh không nói đấy là sai nha, nhưng anh cảm thấy tuổi trẻ cho những cái đấy nó không cần thiết. Những cái đấy đến tuổi của anh bắt đầu đổ ra đi, thừa thời gian, thu nhập ổn rồi, cũng đâu có Dạ. muộn. Nhưng em năm nay 22 tuổi đúng không? Dạ, đúng rồi. Còn rất, ngày hôm nay em dám lên show, anh không biết em là ai, em không biết, em có thể biết anh, nhưng mà hai mình không biết là ai, mà trước hàng Dạ. nghìn người em dám nói thế. Anh có thể nói với em một điều rằng em không hề tệ một tí nào, mà anh còn đánh giá rất cao em vào đằng khác. Có hai điều anh sẽ nghiêm túc nói ở đây. Em ở quận mấy? Dạ, em đã ở Tân Phú. Tân Phú là đéo đâu nhỉ? Tân Dạ, Tân ngay. Bình ấy đúng không? Dạ, đúng rồi. Ok, anh có hai điều. Bây giờ hiện nay em còn đi học không? Dạ, bắt đầu tuần sau lại bắt đầu đi học lại. Rồi, đi học lại liệu ông có học được không? Dạ, được. Em học Chuẩn ngành bị. gì nhỉ? Hiện tại em đang học ngành công nghiệp thực phẩm. Công nghệ thực phẩm là học về cái gì em? Học về chế biến, giống như là sau này em có thể là làm chỗ một dây chuyền bánh mì của anh đó. Ok, em chắc chắn em học lại được không? Dạ, được. Ok, sau việc thứ nhất, việc thứ hai này, hiện nay em đang làm ở chỗ cái gì? Công việc của em hàng ngày là cái gì? Hiện tại thì em đang để chuẩn bị đi học lại nên em đã nghỉ việc. Lúc trước em làm việc ở Tiki, có làm Tiki là em làm gì ở Tiki nhỉ? khoảng thời gian đầu thì em làm bên bộ phận đóng gói, thời gian sau thì em làm bên bộ phận hậu mãi. Em có đây là anh Hải nghiêm túc, đây là vấn đề thứ hai. Dạ. Em có ngại qua tiệm bánh mì của anh làm không? Nếu mà sắp xếp được thời gian thì em sẽ có thể làm được từ khoảng sau 5 giờ chiều. Được, chắc chắn là được. Em có ngại làm muộn Dạ. không? Nếu mà em làm 5 giờ chiều có ngại làm muộn không? Tới khoảng 12 giờ thì được anh. Rồi, ok. Anh có một lời đề nghị với em, cái này nghiêm túc nha. Ngày mai em có rảnh không? Dạ, có. Ok, ngày mai em qua tiệm cả mày. Dạ. Ok. Cái chuyện đi net, anh mong là sau cái buổi nói chuyện ngày hôm nay ấy, mình tự cảm thấy cái này thì anh này em bỏ, hiện tại thì em bỏ cũng khá lâu. Good, không sao cả. Còn lâu chơi bạn bè thì bình thường. Còn anh Dạ, thì đúng chơi rồi. một phần công việc nữa thì ok. Đây là Facebook thật của em hay Facebook giả? Dạ, Facebook thật. Ok, anh sẽ add Facebook của em. Ok, ngày mai em qua tiệm gặp anh. Quê em ở đâu? Quê em Đà Nẵng. Anh nói thật, em mới 22 tuổi mà em dám lên show, em dám nói những cái gì em đã trải qua, những cái gì em em thấy được, cái gì em thấy không được. Không phải ai ở độ tuổi của em cũng thể làm được điều đó. Anh đánh giá rất là cao đằng khác. Rồi, còn chuyện gì nữa nào? Trước giờ từ nhỏ đến lớn thì em chưa bao giờ mà có thể mà lập được mục tiêu hoặc là kế hoạch cụ thể nào cho cái khoảng thời gian tiếp theo. Giống như là lúc em thi đại học, em cũng được một số điểm khá, em không biết lựa chọn ngành nghề nào, ba mẹ hướng theo thế nào thì em đi theo thế đấy. Nên một thời gian sau thì em bắt đầu chán nản, không có thích cái nghề đang làm. Nhưng mà sau khi em đi làm rồi em mới nhận ra một điều là học cái gì không quan trọng, quan trọng là kỹ năng với lại cái tấm bằng của mình có là mình ok rồi. Việc tệ nhất việc tệ nhất mà em cảm thấy em làm trong cuộc đời em từ lúc em bé đến giờ là gì? Em đã nói dối với ba mẹ là trong suốt 1 năm rưỡi qua em không đi học, mà em vẫn nói với ba mẹ là em đi học. Ba mẹ bây giờ ba mẹ em biết không? Dạ biết không, em đã có nói thẳng với ba mẹ là tâm sự. Khi nào, lúc nào em có thể kể lại cái hôm đấy không? Cách đây khoảng 2 tháng thì ba em có vào, và lúc đó thì hai cha con tâm sự với nhau rất nhiều. Em chỉ nói là con cảm thấy là không thể học được. Lúc đó thì em vẫn chưa có nghĩ là như bây giờ hiện tại đâu, em chỉ nghĩ là em chán đi học thôi. Sau đó ba em chỉ nói một câu nhà mình chỉ dọn hết cho con thôi, hy vọng con suy nghĩ rồi đi học lại. Sau đó thì ba em sáng sau ba đi về luôn. Xong suốt cả bắt đầu từ đó tới giờ thì em bắt đầu suy nghĩ hàng ngày, suy nghĩ là mình phải làm gì. Thì cái lúc mà em đón ba em vào lúc đó là khoảng 3 giờ sáng, mà chợ em thì 5 giờ mới mở cửa. Mà
cái bến xe, lúc đó bến xe thì nó không có gì hết, ba em ngồi đợi ở bến xe. Cái hình ảnh nó, em kim túc em đi tới đón ba, hình ảnh nó khắc sâu trong lòng em, cảm thấy rất rất là đau vì những cái việc mình đã làm như vậy. Sau cuộc sống sau này không ai biết Dạ. được, anh hên xui anh có thể làm việc được với em, hên xui có thể không. Nếu như cuộc Dạ. sống của em bây giờ không phải là cần tiền, Dạ, đúng rồi. sẽ rất nhiều người muốn làm việc với em, rất là nhiều. Cái em cần bây giờ ấy là tập trung vào học, kể cả thực phẩm mấy cái gì em làm ấy chăng nữa. Nếu như em thật sự quyết tâm học và làm cái gì em đang đam mê và quyết tâm theo con đường đấy, và với sự quyết tâm này, với cái gì em đang có bây giờ ấy, sau này em sẽ rất là thành công, có khi còn thành công hơn anh. Bởi vì sao em biết không? Em nghĩ được điều đấy sớm hơn anh. Dạ. Em dũng cảm hơn anh rất nhiều. Em dũng cảm hơn anh cực kỳ nhiều luôn. Em có biết là khi mà bố mẹ anh biết anh làm stream là lúc đấy anh 24 tuổi rồi. Và cái ngày mà anh gọi điện về Việt Nam để nói rằng anh về Việt Nam theo anh không bao giờ quên được hình anh đấy. Không phải nhìn anh nói chuyện trên điện thoại với bố anh và mẹ anh muốn quỵ ở đường. Anh vẫn còn nhớ cái con đường ấy. Một ngày đó anh sẽ quay lại Úc, anh sẽ đến đúng cái con đường đấy. Cái con đường anh đi tối đêm hôm đấy không có một ai cả, và anh cũng trải qua đúng những gì mà của em. Nhưng nếu như em giữ được cái đấy ở trong lòng để luôn luôn cố gắng tiến lên ấy, khi có gia đình ở đằng sau, ở trong tim mình, anh đánh giá rất là cao em là khác. Cái em cần bây giờ là sao? Chịu khó học hỏi, cởi mở Dạ. và quyết tâm cao. Em còn rất là trẻ, cơ hội của em dành rất anh thật sự là cảm thấy rất là vui được biết em, và rất là mong em, rất là may mắn là em cũng lại học cái mảng mà có thể là anh em mình làm việc chung được. Thường những người nói chuyện giống em hay giống anh ấy, thường bị bạn bè bảo là nhạt. Dạ, đúng rồi. Đúng không? Đúng không? Anh Dạ, hiểu đúng. được anh hiểu được phần nào cái chuyện đó. Nhưng mà bản thân anh thì rất là vui, và anh cũng nghĩ rằng là năm 2018 của em, cái mà em được nhất chắc không phải là tiền, không phải là người yêu, không phải là gì cả, mà thật sự em Dạ. một phần nào đấy em đã trưởng thành ở trong bản thân em. Em dũng cảm, em rất là dũng cảm để mà lột xác để mà trưởng thành trong cái chuyện của em năm vừa rồi. Và anh rất là mong là năm 2019 thì không những em sẽ học được tốt, mà dù em làm cái gì chăng nữa, mà nếu như em làm được với anh thì anh cũng rất là mong muốn là như vậy, đúng không? Thì chúng ta sẽ có thể làm được những điều tuyệt vời cùng với nhau.